vịt chơi đồng các bạn. Vịt đi ăn đồng mùa nước, là vịt này vịt đẻ các bạn. Vịt đẻ nguyên bầy đông quá đông, từ đây lên tới kia luôn các bạn. Vịt đẻ chạy đồng này, ban ngày nó đi ăn, tối về chuồng phiêu rồi nó đẻ các bạn. Khi khuya lụm hộp ham lắm, phải ở gần gần buổi khuya mình ghé chuồng người ta lụm mình quay lại. Này bị vịt này không biết quay luôn, còn vịt này đông quá đông, cả ngàn con. Thả đi ăn đồng vậy đó, tốn đỡ tốn mồi bạn, đỡ tốn lúa, đỡ tốn thức ăn, dẫn mình dẫn cho ăn, mình ăn ít. Ham nhất là lúc lượm hộp đó bạn, lượm hộp vào giấc giấc phi á, khoảng 4-5 giờ mấy, 5 giờ người ta đi lượm hộp, lượm xong người ta thả ra cho ăn nữa, thả ra đồng đi ăn.
Lil Randy Trip up One way and five side of action West side soldier